người vào chung gối loan phòng, nàng ra tựa bóng đèn trong canh dài. Bây giờ mới rõ tâm hơi, máu ghen đâu có lạ đời nhà ghen. Trước đâu rẽ thúy chia nguyên, ai ra đường nấy ai nhìn được ai. Bây giờ một vực một trời, hết điều khinh trọng hết lời thị phi. Nhẹ như bấc nặng như chì, gỡ cho ra nữa còn gì là duyên. Lỡ làng chút phận thuyền quyên, bể sâu sóng cả có thuyền được vay. Một mình âm ỉ đêm chày, tía dầu với nước mắt đầy năm canh. Sớm trưa hầu hạ đài doanh, tiểu thư chạm mặt đẻ tình hỏi cha. Lựa lời nàng mới thưa qua, phải khi mình lại xót xa nỗi mình. Tiểu thư hỏi lại thúc sinh, cậy chàng cha nấy thực tình cho nao. Sinh đà rắc ruột như bào, nói ra chẳng tiện, trông vào chẳng đang. Những e lại lụy đến nàng, đánh liều mới sẽ lựa đường hỏi cha. Cúi đầu quỳ trước sân hoa, thân cung nàng mới dâng qua một tờ. Diện tiền trình với tiểu thư, thoạt xem dường có ngẩn ngơ chút tình. Liền tay trao lại thúc sinh, rằng tài nên trọng mà tình nên thương. Ví chăng có số giàu sang, giá này dẫu đúc nhà vàng cũng nên. Bể trần chìm nổi thuyền quyên, hữu tài thương nỗi vô duyên lạ đời. Sinh rằng có thật như lời, hồng nhan bạc mệnh một người nào bay. Nhìn xưa âu cũng thế này, từ bi âu liệu bớt tay mới vừa. Tiểu thư rằng ý trong tờ, rắp đem bạc mệnh xin nhờ cửa không. Thôi thì thôi cũng chiều lòng, cũng cho khỏi lụy trong vòng bước ra. Sẵn Quan Âm các vườn ta, có cây trăm thước, có hoa bốn mùa. Có cổ thụ, có sơn hồ, cho nàng ra đó giữ chùa chép kinh. Tàng tàng trời mới bình minh, hương hoa ngũ cúng sấm xanh lễ thường. Đưa nàng đến trước Phật đường, tam quy ngũ giới cho nàng xuất gia. Áo xanh đổi lấy cà sa, pháp danh lại đổi tên ra Trạc Tuyền. Sớm khuya sắm đủ dầu đèn, xuân thu cắt sẵn hai tên hương trà.